Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Thì hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục đi quan sát các loài vi khuẩn, và chủ đề ngày hôm nay của chúng ta là quan sát vi khuẩn lactic trong dưa chua. Chúng ta sẽ bắt đầu đi lấy mẫu. Dưa chua hay còn gọi là muối dưa là một trong những cái món ăn dân dã và siêu quen thuộc của người Việt Nam. Tôi nói là những cái món dưa chua chung chung này thì bởi vì là có rất là nhiều loại dưa và chúng đều có cái bản chất là đều chứa rất là nhiều lợi khuẩn. Đặc biệt là cái vi khuẩn lactic mà chúng ta sẽ quan sát ngay sau đây. Thì trên bàn của tôi hiện tại đang là một bát dưa chua đông dư. Đây là một món ăn chứa rất nhiều lợi khuẩn và tốt cho hệ tiêu hóa. Thì hôm nay chúng ta sẽ đi quan sát trực tiếp cái loại vi khuẩn trong cái bát dưa chua này. Các bạn chờ giúp tôi sẽ lấy mẫu. Tôi sẽ dùng chiếc tăm này để lấy mẫu. Để lấy được nhiều mẫu nhất thì chúng ta nên lấy một cái mẫu váng. Lấy một cái mẫu váng thì nó sẽ được nhiều vi khuẩn hơn và chúng ta sẽ soi được nhiều hơn. Chỉ cần một mẫu nhỏ bằng cái tăm là chúng ta đã đủ soi một cách thoải mái rồi. Đấy. Trong mẫu nước thì cũng có vi khuẩn nhưng mà chúng sẽ ít hơn là cái mẫu váng. Mẫu váng sẽ tập trung rất là nhiều vi khuẩn tại đấy. Rồi. Khi chúng ta làm dưa đến đủ ngày là bao giờ nó cũng rất dễ xuất hiện váng. Cả căn phòng giờ đây đã toàn sực mùi dưa chua và tôi sẽ đặt mẫu của chúng ta lên bàn thí nghiệm. Và hình của chúng ta sẽ có ngay sau đây. Các bạn đợi mình một chút. Rồi, ok, đã có hình. Ban đầu bao giờ cũng là nhòe và thì chúng ta sẽ phải làm nét. Chúng ta đang nhìn ở cái chế độ tổng quan thôi, chưa có gì là phóng to cả. Chúng ta đã nhìn thấy những cái hạt nhỏ li ti kia rồi. Cái mẫu của mình đặt nó bằng tăm ra nó cũng không được phân bố đều. Thì có những chỗ là nó phân bố dày đặc thì nó sẽ thành cái đám đen như thế kia. Chúng ta sẽ nhìn thấy những cái sợi kìa. Khá là giống với cả cái mẫu hạt nấm mốc ở clip vlog 1 của chúng ta. Trong cái mẫu mốc của chúng ta thì vi khuẩn tồn tại một cái mật độ siêu dày đặc. Không biết các bạn có theo rõ không, nhưng mà chúng ta đang xem ở chế độ tổng quan thôi. Thì chúng ta cũng đã nhìn thấy mờ là những cái sợi như là sợi xích, gồm nhiều những cái vi khuẩn ngắn hình bầu dục nối lại với nhau. Đây, như các bạn có thể thấy thì là trong cái vòng tròn của chúng tôi là thấy sợi xích chưa? Còn đây là một cái cảnh khác. Chỗ này mật độ rất là mỏng. Rồi, chúng ta đã đổi ống kính.
Chúng ta đang quan sát ở cái chế độ phóng to hơn rất nhiều. Đợi một chút, mình sẽ làm nét ngay. Rồi, đây là những hình ảnh rõ nét nhất về cái vi khuẩn lactic này. Chúng bấu xít lên xịt vào nhau và có vẻ như là có những cái vi khuẩn khá là dài, hình que. Còn lại là hình bầu dục thì là tương đối là nhiều. Tất cả đều là vi khuẩn lactic của chúng ta đang cần soi. Thì chúng bấu với mật độ gọi là siêu dày. Ồ, cái mảng này có vẻ nó tách ra khỏi cái mảng lớn. Người của chúng rất là mỏng manh và chúng ta có thể nhìn xuyên qua được một cách ngon lành. Đây, chỗ này mật độ tương đối là dày, thì nó bám nhiều thành các cái đám đen như thế kia. Mình đang chỉnh tiêu cự để cho chúng ta có thể quan sát được rõ hơn. Cũng một phần là do chúng ta đã tạo đã đặt các cái mẫu của chúng ta là dùng tăm để giải đều ra nên nó không được đều cho lắm. Nên ra khi mà soi là mình lại phải chỉnh nét liên tục. Đây là một cái sự bất tiện. Thì các bạn đang xem video tại kênh của chúng tôi KP Vlog. Hãy nhấn đăng ký kênh của chúng tôi để theo dõi những cái video mới ra mắt. Đây là những hình ảnh rất là rõ nét. Hình ảnh rất là thực tế từ cái món dưa chua của người Việt Nam chúng ta. Ban đầu chúng bám với nhau thành những cái sợi dài như sợi xích và có vẻ như là mình dùng tăm mình phân bố làm cho chúng nó bị gãy những cái mắt xích đó và chúng rụng ra từng đốt một. Chúng ta sẽ đi xem một vòng quanh. Mẫu của chúng ta là có chứa nước ra, nó sẽ đông đậy. Mình có một cái sở thích rất là hay là mình thích đi quan sát các loài vi khuẩn. Mong rằng cái clip này thì sẽ được rất nhiều các giáo viên sinh học lấy về để giảng dạy cho học sinh của mình. Đây là những clip rất là thực tế của tôi. Nếu bạn còn đang là học sinh thì hãy nhấn like và chia sẻ những cái video của chúng tôi cho giáo viên của bạn. Tôi nghĩ là giáo viên của các bạn cũng sẽ rất thích. Chúng ta đang quan sát ở cái mật độ rất là dày. Đây là một cái dây xích chúng ta nhìn rất rõ.
Dây xích này vẫn chưa bị tăm của tôi làm gãy đứt, nó vẫn nguyên được có 5 đốt. Chúng sinh sôi nảy nở chỉ có vài ngày là xong, chúng lớn rất là nhanh. Và có vẻ như chúng ta đã quan sát tương đối là chi tiết về cái loài vi khuẩn lactic này. Và thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các clip sau.